the majority of the people of the world, đa số những cái người ở cái thế gian này, they don't believe in ghosts, spirits or gods. Họ không tin là có ma quỷ or demons for that matter, ma quỷ hoặc là thánh thần hoặc là trời. Okay. You can't blame them because they need to have facts before they believe it. Mình phải trách họ được, tại vì họ cần cái bằng chứng họ mới tin được. But for us, people who meditate, những người thiền, I don't know about the other schools, không biết thầy biết mấy cái chùa khác là sao, cái chỗ khác dạy thiền là sao. But in our experience, our students have no problems believing in ghost spirits and gods and so forth, and demons for that matter. Thì học trò thầy khi mà nói về cái quỷ thần, trời với là ma đó, họ không có vấn đề tin tưởng. Why is that? Tại sao như vậy? Because when you meditate and you improve and you tại khi quý vị thiền mà quý vị tiến bộ, I define improvement for you, thì định nghĩa cái tiến bộ cho quý vị nghe. Improvement means that when you meditate, you enter samadhi, tiến bộ khi mình trong về cái khu vực thiền đó, quý vị thiền, quý vị nhập định, which the majority of the people, all of the students who come here, who meditate in the past for 2 to 3 months, they all enter samadhi. Trong quá khứ đó, cái quá trình của những người thiền sinh theo học trong lớp thiền của thầy đó, thì nội trong 2-3 tháng họ nhập định hết. What's so important about that? Là nó quan trọng như vậy. That's my purpose, because that's my purpose of teaching you meditation. That's why I show up here every Saturday morning to sit with you. Bởi vậy sáng thứ Bảy nào thầy cũng tới đây để ngồi chung với quý vị, để cùng thiền với quý vị, so that we can meditate together, để ngồi thiền chung, in order to help you enter samadhi a lot quicker, để giúp quý vị nhập định nó lẹ hơn. Okay? Because once you enter samadhi, you see the benefits why chant is very beneficial for you. Một khi quý vị nhập định rồi, không cần nói, quý vị sẽ hiểu tại sao thiền nó quan trọng cho quý vị. There's so many benefits. One common thing that people talk about, rất có nhiều cái lời, có những người nói là, for example, people feel very peaceful, very reinvigorated. Thiền xong quý vị cảm thấy tâm nó an lạc hơn và tự nhiên sung sức hơn. Yes? Yes or no? Yes. Okay. If you enter samadhi, there are many places where you go and meditate. You can meditate for 10-20 years, you don't enter samadhi. Có nhiều chỗ thầy biết đó, quý vị tới quý vị thiền 10 năm, 20 năm, không ai nhập định nữa đó. Okay? But they feel relaxed, như để họ cảm thấy từ tinh thần nó thư thả. So actually the main thing is that you don't really have a breakthrough, significant breakthrough until you enter samadhi. Để cái thiền tông đó, cái vị thiền đó, cái vị phải nhập định mới thấy được cái sự lợi ích của cái thiền. Truly, is that you have to enter to see how beneficial it is. Nhập định rồi cái vị mới thấy được cái nó lợi chừng nào. And once you enter samadhi, you naturally won't quit meditation anymore. Một khi một cái vị nhập định rồi, cái vị sẽ không có thiền. Because if you stop meditating, is there something missing in your life? Vì một khi một cái vị mà ngừng thiền lại, cái vị cảm thấy có gì thiếu thốn cái gì đó. Yes? Có không?
So that and of course you feel healthier because you enter samadhi, you heal yourself. And đương nhiên quý vị nhập định, quý vị chữa bệnh lấy. Okay. It's amazing. My students who are some of my students who are quite advanced, học trò thầy khá cao. When I mean quite advanced, meaning they're better than the overwhelming majority of meditation teachers. Tôi nói là khá cao là có nghĩa là trình độ họ cao hơn đại đa số những đệ thiền xứ Mỹ này. In the U.S., in Europe, I've seen in Taiwan, in China, in Vietnam. I've seen in Cambodia, in Thailand, in Myanmar, and so forth. And when they sick, they still forget that they're supposed to meditate. Và nhiều như vậy, ông trò thầy có trình độ cao mà họ quên rằng mỗi lần mình bị bệnh đó, là họ phải mà quên rằng họ phải thiền là tốt nhất. It's much better to meditate when you're not feeling well. Okay? Tại vì khi mà quý vị mà không cảm thấy mà bệnh hoạn, yếu, mệt mỏi đó, quý vị thiền nó sẽ chữa bệnh cho quý vị. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So anyway, the reason I want to bring it up to you is the fact that there's the world, as you know, is made of yin and yang. Nói cái gì biết đó, là cái thế gian này là có âm dương. Okay. The ghosts belong to the yin side of the world. Okay. Where you cannot see them, mà cái quỷ là nó thuộc về cõi âm, quý vị thấy họ không được. The yang side is the gods, spirits, and the demons. Dương nó thuộc về dương là gồm có thần, gồm có cõi trời, gồm có cõi ma mà quý vị thấy không được. Same thing. Similarly, they're different wavelengths, so your eyes cannot see them. Họ thuộc những cái làn sóng khác, thành cái mắt thường quý vị thấy không được. But if you enter samadhi and eventually you open your spiritual eyes, okay. Một khi mà quý vị mà nhập định, quý vị mở mấy cái thiên nhãn của quý vị đó, quý vị bắt đầu thấy, you're able to see them. Okay. My students can see them. Học trò thấy được. Okay. I too look out every now and then. I see them. Okay. Ngay thầy lâu lâu cũng thấy, thỉnh thoảng thấy. And it's not a good thing to see them because sometimes they're very scary. They're very ugly looking. Nên không thấy nó tốt hơn. Tại thấy là khiếp đó, thấy đâu nó gớm dễ sợ lắm. Okay. The gods, the goddesses are very, very attractive. Thiên nữ thì đẹp dễ sợ lắm. Okay, you want to see them. You don't want to see them either. Thiên nữ muốn gặp nó không thấy nữa luôn nữa, tại vì they're too pretty so that you want to go up there. Thấy đẹp quá muốn lên cõi trời. But if you see the ghosts, then you will become scared and you can't sleep and you're afraid of the dark. Cái quỷ thì nó gớm quá, thành là vì sợ quỷ, sợ ma, sợ bóng tối. Okay, so it's a good thing not to see them at all. I prefer not to see. Cá nhân thầy không muốn thấy. Okay, unless I must. Khi thầy cần thì mới thấy. Alright. As my attitude. I only do things because I need to. No. Thầy chỉ muốn làm vì mới cần làm, rồi không thôi không làm. Otherwise, I don't want to do it. Okay. So anyway, so there. But for us humans, it's the yin and yang. We're in the middle between yin and yang. Cái quả nhân gian này là giữa âm và dương. Okay. That is why we are at the disadvantage. Bởi vì chúng ta bị thiệt thòi một tí. We cannot see the other world, the yin and the yang world. Cái mắt thường chúng ta, your normal eyes cannot see them. Cái con mắt thường quý vị thấy không được, thấy quả âm không được, thấy quả dương không được. Alright, but your spiritual eyes can. Đều cái mắt mà
thiên nhãn quý vị thấy được. So eventually you will see them yourself. Từ từ quý vị thiền quý vị sẽ thấy. Okay. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So does a ghost, do ghosts understand that you could see them? Yes. Most of us, they understand, and normally we cannot see them, but some of us can see them. They know that. The question is, can the ghosts know that? Do they know that we cannot see them? The answer is yes. They understand we cannot see them normally with our normal eyes, but eventually we can see them when we meditate. Câu hỏi là con quỷ nó biết, mấy quỷ nó biết, chúng ta nhìn này thấy nó không được, nó biết chứ. Nhưng đều họ cũng biết luôn, có những cái nhóm người khi họ thiền, họ tu đó, họ thấy được. Okay. Yes. Once I was meditating and I saw colors formed into a palace dog, a lion dog. A what? A palace dog, a lion A palace dog. And it just kind of visually came at me like that. It came at you. Does it have fire in its mouth? Yeah, it was outlined in red with black background, yeah. But it wasn't Does black. its mouth breathe fire? No. Because I Okay. saw his fat cheeks, the whiskers. Mm-hmm. No, he wasn't. Does it look like a Doberman? Or... No, that's scary. No. Okay, that's real. Okay. So, what's the problem? No problem. I'm just mentioning it. Yeah, when you meditate, Brady says he saw a dog in a bright dog with light, right? And coming at him closer and closer with his teeth like that, right? Or no? Or is it whacking his tail? Coming at your face. Okay? Welcome to the world meditation. Ông thầy nói là ông thấy có con chó nó nhe răng, nó càng ngày nó càng tới gần ông á, hăm dọa ông á. Thầy nói cái đó là thông thường đó. That's nothing yet. Okay? And there's much scarier things. Còn có gì còn khiếp hơn nhiều. But that's natural. That's why you meditate long enough, you go what these are called these states. Vì tu rất là thông thường, cái vị tu mà đủ lâu rồi, thiền lâu rồi, từ từ quý vị có những cái cảnh giới như vậy. And you see enough of them that you don't question anymore. There's more to the world than what you can see. Cái vị thiền lâu, cái vị tự động sẽ thấy có thấy những cái cảnh giới khác rất là thông thường. Quý vị sẽ bắt đầu tin rằng, hiểu rằng cái thế giới này, thế gian này nó có nhiều cái nó rộng hơn là cái mắt quý vị có thể thấy được. Okay. Có những cái cõi khác quý vị chưa thấy được thôi. Alright? Yes. Is there a certain samadhi level that they start to really see the ghost, or is it depends individual? You can see it as soon as you enter the first dhyana. Okay. The question is what level can you begin to see the other world, the yin and yang world? Câu hỏi là tới trình độ nào quý vị mới có thể bắt đầu thấy được cái cõi âm với cõi dương? Thì nói là bắt đầu là cái sơ thiền quý vị thấy thôi. First dhyana, first level, as soon as you enter samadhi, in first dhyana, you're able to open your heavenly eye. Khi sơ thiền nó giúp quý vị mở được thiên nhãn để quý vị thấy được âm với dương, cõi âm cõi dương. Okay. The heavenly eye is the eye that enables you to see down to the yin world as well up to the heavens. Thiên nhãn quý vị thấy được cõi âm và cõi dương thôi. So far so good. Okay, it's no big deal. Don't, it's a natural development. Phát triển nó xảy ra tự nhiên. You don't have to be greedy. Không có tham, đừng có đòi. If it happens, you see it. Big deal. Thấy được cũng vậy, không thấy cũng vậy thôi. Okay? As I said, don't be attached to it. Đừng có chấp cái chuyện đó. It happens naturally. Tự động sẽ thấy.
Okay? Don't think it's a cool thing. Đừng nghĩ là cái gì kìa tuyệt vời. It's nothing at all. Nó chả ăn nhầm gì hết. Alright? It's just a natural evolution of your meditation skills. Cái đó là một cái khả năng mà tự động đó quý vị phát triển khi quý vị thiền thôi. It's nothing to be proud of. Không có gì mà phải cần khoe khoang người ta. Okay? Because if you are not attached to these states, then you continue progress, and you can continue to progress. Quý vị đừng có chấp những cái cảnh giới này thì quý vị có thể tiếp tục tiến bộ. But once you attach to these states, you stop progressing. Quý vị mà chụp vào những cảnh giới này đó, and you say, oh, it's so cool, I want to enter samadhi and see what's happening down there. See, what happened? My neighbor just died. I wonder, did he go down there? Nói là láng giềng tôi mới chết. You don't like your neighbor. Yes? No? Right? You don't like your neighbor. My neighbor. I don't know what happened with it. Every night I can smell the intense garlic when they cook. Every single night. Láng giềng của thầy tối nào cũng nó tỏi hết đó. And it's unbearable. Anyway, so đừng nghĩ là mình láng giềng vậy ghét mình mới chết rồi mình mở mắt thiên nhãn mình quay thì ổng có đọa địa ngục là không. Okay? Don't do that. Đừng có làm những chuyện như vậy. Because if you do that, you spend all day and all night looking at your TV instead of meditating and doing something constructive in your life. Nếu không, quý vị cứ mở thiên nhãn quay khắp cả ngày cả đêm, thay vì mà tiếp tục tu. Alright? So anyway, it's no big deal. It's a natural evolution, natural development. Cái chuyện xảy ra rất là thông thường, rất là tự nhiên. Okay? It's no big deal for us. It's never a big deal. Okay? Yes, ma'am. And if you ever, excuse me, if any of you ever can see the super lotto numbers, give me a call. That's the only exception. Cái ngoại lệ là khi mà thấy được cái số độc đắc á, gọi thêm một tiếng dùm. Okay? I will invest with you. Được đầu tư với quý vị. Okay? Yes, ma'am. A man that I know, we always talk about meditation and those. So he's so far advanced in his meditation for years. So he said that he often get a bowl of rice and he would go and offer the hungry ghosts. And he see them surrounding him. And he even invite them to his house. And he talked like inviting a neighbor to his house and everything. At first, I feel so scared, but after I say, okay, it's just like giving food to the homeless and inviting them to your house. It's something natural, and it's real. This lady has so many problems. Cái bà này có nhiều vấn đề. She has so many problems. She says a friend she knows that a friend, a neighbor. Who is it? You met him once. He came here once. I came here once. She knows someone, a guy, right? Yeah. Who says he can see the ghosts. Có cô này cô kể chuyện là có một cái người quen người kia là thấy được con quỷ. And that's why he would get a bowl of rice and offer it to the ghosts, because he sees them, and when he offers it the rice to the ghost surrounds him. Okay, angry or happy. Cô lúc mà lấy cái tô gạo, một tí gạo, tí cơm ấy, lúc mà thiền cúng cho tụi nó ăn, để cho nó bao quanh ổng nó ăn. Were they happy? Are they able to eat or not? He didn't say.
Thầy hỏi có thấy nó ăn được không? Because usually when you feed the ghosts, they can't eat. You feed them rice, they can't eat. You feed them a steak, they can't eat it either. Maybe lobster, but no steak. Cho quỷ ăn được, ăn thịt ăn cũng không được, ăn tôm ăn không được. These people don't know. Họ không hiểu. They see only little and they think they think it's so cool. Họ không ai dạy, thành ra hướng dẫn họ làm chuyện tầm bậy tầm bạ. If you give them a bowl of rice like that, at least give them some meat or fish or something. They do. Wouldn't you? I can't swallow a bowl of rice. I mean, Jesus, so impolite. Can you imagine inviting someone over to eat and you say, here's a bowl of rice, eat it. Thì tưởng tượng coi, mình mời ta tới nhà mình cho nó ăn cơm không, kỳ cục quá. Ít nhất tôi mời ăn cá, ăn rau vậy đó. Yes or no? It's just common sense in hospitality. At least give them a bowl of rice and vegetables and some salty dishes and dessert, a cake. I'm just kidding. So when he gives a bowl of rice, these ghosts, they cannot eat, unfortunately. Okay, and that's why when he says, "Come to my house," they will come to his house, harass him, and cause trouble because they are very unhappy. Bởi vậy ông kể là ông mời tụi nó tới nhà, tụi nó theo ông tới nhà, thì mới cười, tụi nói chắc tới nhà để mà phá nhà, phá toàn tan cái nhà, tại vì nó giận lắm, cho nó ăn mà nó đói mà cho nó ăn mà nó ăn không được. Okay, it's just like you give when you're hungry, someone gives you a bowl of rice and then you pull it back, you can't eat it. And of course you're going to be upset. Mình đang đói, tôi đừng cho mình ăn cơm mà mình ăn được, đương nhiên mình nổi giận chứ. Okay. So anyway, I'm a chicken. Thầy hèn lắm. I'm a coward. I would not invite the ghosts back to my house, not even my temple. Thầy như vậy, thầy rất là nhát gan. Thầy mà có ma quỷ mà tới là thầy né, không có mời về nhà đâu, không mời tới chùa, nhất không mời tới chùa. I said, please go to other temples. My temple is very ugly. Cái chùa thầy nó xấu vậy, sợ lắm. Not worthy of you. Nó không xứng đáng cho quý vị ở. Okay, please go to the bigger temple. There's a big one over here. Many big ones. One in Del Mar. It's Chinese. They serve Chinese food. Cái chùa Del Mar có mấy cái chùa Tàu, tới đó để ăn Tàu ngon lắm. The Vietnamese temple, a little bit further in Mission and so forth. Cái chùa Việt Nam, nếu có muốn đồ ăn Việt Nam thì tới trường chùa kia. Okay, so anyway, so it's true that when you meditate, your heavenly eye, you open your spiritual eye, you can see these ghosts. Okay, quý vị thấy rất là thông thường, những người mà thiền, ta mở cái thiên nhãn, ta thấy được quỷ là chuyện thường. Okay, and they're proud of it. They nghĩ là, and they think it's a cool thing. But if I meditate, I'd rather see the gods coming and making heavenly offerings. Thầy thiền, thầy hy vọng là có mấy thiên thần tới cúng dường cho mình. Okay. I heard heavenly food is much better than our food. Đồ ăn trên cõi trời nó ngon đồ ăn của mình. Much better. Far better than our food. Okay. So anyway, does it help? So you believe too that your friend confirmed it for you that he can see the ghosts, right? I look at him and I have known him for some time, and he's not mentally ill for what I see. So it's not his delusion. What he say is I believe what he say. Mm-hmm. It's not that he's not delusional. You're not delusional. Okay. But he might be. I have a disciple who does that, and she can see things immediately. It works.
Anyway, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So it's a commonplace thing. It's no big deal at all. You know, it's bound to happen when you meditate. Cái việc thiền tự động nó xảy ra. Okay, it will happen. Tự động nó xảy. Đừng có sợ. Don't be afraid. Why should you be afraid? Cái việc thấy đừng có sợ. They're with you all this time. Now you begin to see. All of a sudden you can see that and you're afraid. Oh my God, don't be ridiculous. Họ ở xung quanh mình là cả đời mình rồi. Vậy bộ nhiên mà lần đầu tiên mình thấy họ mình sợ làm cái gì? There's no need to be afraid. Đừng có sợ. Okay, no need to be excited. Đừng có khoái chí nữa. It's just there. It's there. We're sharing this space. Chúng ta ở chung với nó. Okay, we're sharing the space with the ghost. Okay. Mình chỉ chung. So for example, people who come here, người ta tới đây, ta thấy they see the ghosts, you know, walking, you know, of different shapes. So I think I heard it's a woman walking out the door as soon as I started speaking Dharma, something like that. Nghe nói ta kể có người học trò tới đây ngồi tu đây thấy nè, thầy nói pháp và nghe thấy cái bà già bà đi vô đi ra. Okay. Or some other people saw angels and Guan Yin flying, stuff like that. Hoặc là có người thấy người ta tới thiên thần tới, hoặc là thấy con âm tới như vậy. It's commonplace. It's no big deal. Don't be impressed. Nghe nói đừng có cái gì hay ho đâu. It's no big deal. Okay. The main thing about meditation is you. The purpose of meditation is to help you open your mind. Cái thiền nó không phải là quý vị mới thấy là cái phụ thôi. Thiền quan trọng là nó giúp quý vị mở trí huệ quý vị ra. And with opening your mind, opening your wisdom, makes you a better and happier person. Mở cái trí huệ quý vị ra thì giúp quý vị cảm thấy hạnh phúc hơn, cảm thấy một con người nó tốt hơn. Alright? That's why we teach you meditation. Dạy cái vị thiền với mục tiêu như vậy thôi. Alright? Alright. Now, when a few weeks ago, maybe a couple of weeks ago, on our Vietnamese TV program, I talked about the demonic states. Cách đây vài tuần, 1-2 tuần, trong cái chương trình Việt Nam, trên TV Việt Nam, chúng tôi nói về cái cảnh ma giới. Okay. Tẩu hỏa nhập ma. The English translation, the English explanation is demonic states. But actually, it comes from a Chinese because there's no clear, no good translation for the Chinese expression. Tại vì dịch từ cái tiếng Hoa, câu tiếng Hoa, danh từ cái câu tiếng Hoa là tẩu hỏa nhập ma. Dỗ hổ ru mộ. Dỗ hổ meaning that the fire runs away, and that's why the demons enter. That's what the Chinese phrase means. Cái tẩu hỏa, cái lửa nó bỏ đi, thành ra con ma nó mới vào. Okay, and the reason I brought it up is because the Vietnamese, a lot of these people, they meditate and they encounter these demonic states. Thì nói là tại vì cái người Việt Nam đó, người ta tu đó, thiền đó, như người tu thiền đó, người ta bị cái cảnh tẩu hỏa nhập ma rất là nhiều, quite often. Okay, and that's why they tell each other, don't meditate. Do something else, but don't meditate. Họ truyền nhau, đồn nhau là đừng có nên thiền. They said, recite the Buddha's name, but don't meditate. Niệm Phật đi. Okay, recite mantras, tụng chú đi, đừng có thiền. And that's a very, very unwise. Cái đó là thiếu cái sự sáng suốt. Because you recite the Buddha's name, you recite mantras, you still can enter demonic states. Actually, you recite mantras much easier. Thực ra cái vị
tụng chú nó còn dễ bị ma nhập hơn nữa. Niệm Phật cũng thể bị ma nhập hơn nữa. Okay, it's commonplace, rất là thông thường. It's nothing to worry about. Không có gì phải sợ. Okay, it happens not only to the Vietnamese or người Việt Nam, but it happens to the Chinese. Người Tàu cũng bị. Anyone who meditates, những người nào thiền, người nào tu là đều có thể bị như vậy hết. They all are vulnerable to it. Okay? Okay. So what's the big deal? Tại sao nó xảy ra? It's because tại vì once you enter the second dhyana, một khi quý vị đạt tới nhị thiền or higher, nhị thiền trở lên, okay, then your body emits light. Lúc đó quý vị phát quang. Okay, this light here that you emit, especially when you enter second dhyana, nhất cái vị lúc quý vị nhập nhị thiền đó, cái cơ thể quý vị nó phát quang. And if you open your spiritual eye, you can see it. Quý vị sẽ thấy được khi mà quý vị mở cái thiên nhãn, thấy người ta phát quang. It's not uncommon to see it. Okay. For example, our relics, hàng như cái xá lợi của Phật, okay, they emit light. Cái xá lợi Phật phát quang. So some of the people, they can see it. Có những người ta thấy được cái ánh sáng đó. They can see it very far away. Họ có thể từ xa họ thấy được luôn. They see that, for example, this temple emits light. Cái chùa này nó phát quang ra, người ta thấy được cái đó. That's why they come. Họ tới coi, and they try to investigate why there's a light coming from here. Tại sao? Tại sao thấy cái ánh sáng đó nó tỏa ra ở đây? Okay, so it's no big deal. Okay, so when you enter second dhyana and higher, first dhyana too, but second dhyana is much brighter. You emit light. Cái vị sơ thiền cũng bắt đầu phát quang rồi, nhưng đều cái nhị thiền nó bắt đầu lúc đó cái ánh sáng cái gì nó mạnh lắm, nó sáng. Okay, so far so good. Okay, and most of you are able to enter second dhyana or above already. Những cái người tới tu đây thiền với thầy lâu rồi đó, người nào cũng có thể ở trên nhị thiền, chỉ thiền ở trở lên rồi. Okay. Any questions? Okay, and when that happens, when you emit light, the demon king sees your light. Thì lúc quý vị phát quang như vậy, ma vương nó thấy được. Okay? Demon king lives in the heavens. Ma vương nó ở trên cõi trời đó. So you're so bright that they can see you. Cái ánh sáng đó họ thấy được quý vị. That's why they say, aha, there you go. Okay, another target for me. Một cái mục tiêu mới. Okay? That's what happens. So that's why you can say, oh, I don't have any problems with the demons, or you just wait. Eventually you will have problems. Thành ra có người nói tôi tu cả đời tôi đâu có vấn đề với ma gì đâu. Thầy nói cái gì thông thả mà đợi đi, từ từ nó sẽ có. Okay, cuối cùng sẽ có. Eventually you will have problems. Trước sau thì quý vị sẽ có. Either you meditate, you say, no, I don't want to enter samadhi, hoặc khi vị nói, thôi tôi thiền, tôi không muốn nhập định, then you don't have any problem, quý vị không có vấn đề gì hết. But when you enter samadhi, you draw attention. Mà khi quý vị nhập định, tự động quý vị sẽ nó chú ý quý vị. Okay? It's just like you drive on the freeway at 100 miles and weaving through the traffic. Okay? You will get noticed. Okay. Giống như quý vị lái xe 100 mile trên đại lộ mà cứ sàn qua sàn lại thì đương nhiên có người sẽ chú ý tới quý vị. Okay? It's commonplace, it's no big deal.
Okay? So they see you. They spot you. You know, right there. Oh, that guy is emitting light. Cái ông này phát quang này. Okay? So what does it mean? When they spot you, họ thấy cái vị làm cái gì? They say, oh, another challenge for me. That's cool. And get him. Nó cái cô đó tới làm thịt đó nghe. Con nghĩ con sợ quỷ hả? Con ma nó còn khiếp hơn rồi đó. So I'm telling you, some people are afraid of ghosts. I said, the ghosts are nothing. Wait until the demon king comes. Okay? Con sợ quỷ là con lầm rồi. You're looking at the wrong way. You know, if you say I'm afraid of ghosts, you say, when you meditate, you should be afraid of the demons. Là nhắc quý vị nghe, khi mà thiền á, đừng có sợ quỷ, phải sợ ma. So far so good. Are we clear on this? No one talks to you like this. Không ai nói cái gì những cái chuyện này hả? Yes, sir. So the demon king, if he does present himself, his attempt is to try to scare you from samadhi and meditation. Scare you? That's a nice way to put it. The question is, when the demon king knows about you, they try to scare you and so forth. Câu hỏi là ma vương không biết cái gì nữa, nó sẽ tới nó hù quý vị là sao? Nó hù là nhẹ. Demon king has only one purpose. Ma vương có một chuyện thôi, is to kill you, giết quý vị. That's it. Harm you, kill you. Ma vương biết cái vị là muốn hại cái vị, hãm hại cái vị, nó giết cái vị. It's only one reason. His only purpose in life is to harm you. Ma vương là nó hại mình thôi. Okay? All right? And so the pain you experience from crossing your legs, là cái chân cái vị mà đau, ngồi đau nó, is nothing compared to the pain the demon kings will inflict upon you. Believe me. Cái đau mà cái chân cái vị đau đó không nhầm gì với cái đau đớn khi mà ma vương nó hại cái gì. Nowhere near. Okay? All right. So, the demon kings will spot you because you emit light. Thành ra nhắc lại, cái vị thiền, cái vị nhập định, là cái vị sẽ phát quang ma vương nó biết. So they come and harass you. Nó tới, nó phá cái vị. They try to harass you so that you stop meditating. Họ tới họ phá cái vị để cái vị không dám thiền. Okay? That's his purpose, to stop you. Nó tới đó, nó chặn cái vị lại. Okay? They do everything they can to stop you. Và nó dùng tất cả mọi cách để nó cản trở cái việc tu hành. Okay? And if you make a mistake, mà quý vị mà làm một cái lỗi lầm, they will enter you. Quý vị làm lỗi đó, có sai lầm nó nhập quý vị. So what for? Để làm cái gì? Làm cái gì? What for? Do you know? What for? Yes. Eventually, yeah, you become a vegetable. Nhập cái vị là cái vị thành củ khoai. Okay? Now they can, you become food for them. Làm đồ ăn vậy đó. What for? Why would they enter you? Nó nhập cái vị để làm cái gì? What? Why? Why do they bother entering you? Nó nhập cái vị để làm cái gì? Yes. Take your power away. Take your power away. Stop you making progress. Yes. Harm more people. How? Harm more people. So they can continue to live. They can continue through you to exist. To scare you from meditating. Scare others from meditating.
phải nhập cái vị để cái ý nghĩ người khác không dám thiền nữa. Sounds familiar? That is why the Vietnamese, the Chinese, and those people, they say, don't meditate, recite the Buddha's name instead. And that's why. Nó nhập cái vị để nó đe dọa những người khác không dám thiền nữa. Because meditation is the best way to beat them. Tại thiền là cách phương pháp tốt nhất để mà trị tụi nó. That's why they want to stop all of you from meditating. Thành nó muốn ngăn cản cái vị, khuyên cái vị không nên thiền nữa. Cái vị sợ nhắm thiền nữa. That's why. And you imagine, cái vị tưởng tượng như vậy. Let's say you meditate, you come here to Blue Mountain Temple, tới đường Lưu Sơn Tự này, on Saturday morning, tới đường Tự Thiền. And you look over your neighbor and say, this guy doesn't seem normal. Nhìn qua bên cạnh người láng giềng mà thấy có vẻ nó hơi khùng điên. Would you stay? Quý vị dám ngồi hay là không? I would run away. Thầy bỏ chạy ngay lập tức. Okay? So that's why the main purpose when they enter, when they possess you, is to scare the others. Cái mà mục tiêu lớn chính của nó khi mà nó nhập vào cái vị để nó khiến những người khác sợ, không dám thiền nữa. Okay? And if you don't meditate, you are under their control. Cái vị không thiền là nó tới nó gạt cái vị, nó chế ngự cái vị. It's very easy for them to control you and to manipulate you. Nó tới nó chế ngự cái vị, nó giật dây cái vị, quý vị không biết. You have no idea, no clues. Okay? So that's why they come and scare us. Vì nó tới rồi nó đe dọa chúng ta vì lý do đó. Okay? And so that's why they sow confusion, they sow doubt in the people's cultivation. And họ tới họ khiến chúng ta lo sợ sệt cái chuyện tu hành. Okay? And again, let me emphasize to you, cultivation will bring you out of their reach. That's the only way. Cách duy nhất mà quý vị kháng cự lại tụi nó đó, là quý vị tu thôi. Because when you reach a certain level, the demons, nothing demons can do to you anymore. Tới một trình độ nào đó, con ma nó không làm được cái gì nữa. Actually, they are, you can harm them. Quý vị có thể hại tụi nó được. Okay? That's why they need to stop you. Mà bởi nó phải cản quý vị. Alright. Từ sao là anyone's interested in talking about ghosts and demons and ngày nay nói về ma quỷ, không biết quý vị có muốn nghe tiếp hay là không? Shall we stop, move on to a more an easier topic to digest? Nói đổi đề tài là quý vị muốn nói tiếp. Yes. I teach my son to recite his name, and he asked me why. Can you help explain in a simple term that kids can understand? She says, I teach my son to recite one year's name, and he asks why. What can we tell him? Dạy cái thằng nhóc đó nó niệm Quan Âm Bồ Tát. Nó hỏi tại sao phải niệm Quan Âm Bồ Tát. How do you explain it to the boy? How? How? Because eventually you can see the ghosts. Từ từ con niệm Quan Âm con sẽ thấy được con quỷ. No? That doesn't work, huh? Doesn't help. Okay, what can we tell him? I tell him, like, when he
become a smarter boy. Nó mở chỉ cái là it sounds like false advertising to me. Cái đó hình như là hơi dụ một tí. Yes, Sarah. What can we tell them? If you recite Kwan's name, then you will get a lot of presents. Nếu the one suggestion is tell him that you get a present if you recite one his name. Đó là cho quà nhờ cội người Bồ Tát. And that's how you teach children, by the way. Yeah, con need it. Yes. My daughter, I keep telling her that if she is like in danger or something that she need help, she chant Amitabha. One day I was riding a carpooling with my sister, and then the police went in back of us, like really far down. I thought I was driving too fast or too slow, and then there's 2 lanes, so I tried to move to another lane. He's still flashing, and then he's going to this lane, and then my Allison, he Amitabha, and she just keep chanting, and then I changed another lane, and then the police just passed me. So she learned the lesson. When the danger, mom is danger, recite Amitabha. So that's what you tell him. You tell him you recite one you want. I am in trouble. Chừng nào mà mẹ mà bị nguy, lâm nguy, con niệm Phật, con niệm Quán Bồ Tát cho mẹ. Okay? Usually for children, when you teach a meditation, dạy thiền con nít đó, you have to give them prizes, phải cho nó quà. Okay, that's what they understand. Okay, and when you get a little bit older, then you explain to them we've been doing this all this time. Actually, they feel good. They feel better. Actually, okay. Eventually, they will see. Like you heard a story of you girls like Sabina reciting, meditating. They feel good. Okay. Nhiều em bé mà tới đây thiền xong rồi cảm thấy rất là an lạc, nó rất là thông thường. Okay. Now you give them for children as well. For children, you train them by giving them rewards. Anh dạy con nít thiền phải cho nó giải thưởng. Okay. So I tend to set goals. Thầy đặt những cái mục tiêu cho nó. I say, for example, you sit for an hour, I give you ice cream. Ngồi 1 tiếng đồng hồ để cho đồ ăn kèm. Sit 2 hours, I give you 2 cones. Ngồi 2 tiếng để cho 2. You get for 5 hours, I give you gelato. Okay, so forth. Thầy nói như vậy. 1 tiếng để cho đồ ăn cà lem, 2 tiếng cho ăn 2 cục cà lem. Okay, cho nó giải thưởng. You have to set goals for them. Okay, that's what I do. But it has to be beneficial for them to do it. Con nít nó bắt nó làm gì phải có lời nó mới làm được. Alright, it's very simple. Okay, unlike Allison, who was trained to recite for her mom, it's not a bad thing to do. Dạy con mình niệm Phật để mà giúp cầu cứu, giúp đỡ cho mình cũng chuyện nên làm. Okay. Alright, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, I have a few more minutes, còn vài phút nữa. So let me continue since I have nothing else to talk to you about. Không có gì nói cái gì thêm nữa. So what happened is that is nothing to worry about. Đừng có sợ chuyện thổ họ nhập ma. Nothing to worry about demonic states because it's you will have to deal with the demons eventually. Trước sau quý vị phải đương đầu với tụi ma vương. For example, my late master's disciple Hận Tinh, như đệ tử Ngài Thanh Hóa thầy Hằng Định đó. He was cultivating, he was in seclusion, được nhập thất nhiều năm lắm. He actually is in seclusion most of his career as a monk. Nhập thất mà nhằm làm sư chỉ nhập thất thôi. And he got into trouble with the demon kings. Bị mấy ma vương tới, 4 of them, thì 4 ma vương tới dí luôn.
and he had to ask for help. Phải cầu cứu Ngài Tiến Hóa. Alright, so Master Thiện Hòa had to help Thiện Hóa giúp đỡ cho ông. Okay, but so the demonic states happens as the way the Chinese explain it. Cái lý do khi bị gặp cảnh giới ma đó, is because dấu hộ, because the fire is gone, vì cái lửa nó bỏ đi. What is the fire is gone? I explain it. Tẩu hỏa nghĩa là sao? Thầy giảng the fire represents your clarity of mind. Cái hỏa đó là cái ánh sáng của cái óc của quý vị. Okay, so what does it mean the fire is gone? Ánh sáng nó bỏ đi, meaning that you're not guarding your house anymore. You go outside. Có nghĩa là quý vị không lo ở trong giữ trong nhà mình mà lo chạy ra ngoài. Okay, and that's why your house is empty. No one's guarding it. That's why the demons can come in. Không ai giữ nhà quý vị, thành ma nó nhập vào được. If your house is well lit, the demons cannot come in. Khi mà cái nhà quý vị nó ánh sáng trưng ấy, thì ma nó vào không được. It's that simple. Okay? So instead of being scared like the Vietnamese, like the Chinese, they tell each other, don't meditate, meaning keep our house dark. Okay? And then they come and go and you don't even know. Thành người ta nói đừng có thiền, tại giống như nói như là để cái nhà mình nó tối om vậy đó. Thành nó vô nó ra, quý vị không biết luôn nữa. Alright, so when you meditate, you do it properly, you won't have that problem. Khi mà quý vị thiền mà đúng phương pháp đó, quý vị không có vấn đề đó. Not only the proper methodology. What is the proper methodology? Phương pháp đúng là sao? It is the proper knowledge, the proper way to meditate. Phương pháp thiền nó đúng. Okay? Có phương pháp đàng hoàng. You have to be trained to have the proper fundamentals of meditation. Dạy cái căn bản thiền đúng. The reason the Vietnamese meditation students, the overwhelming majority of them don't have the proper foundation. Những cái người Việt Nam đó, người ta thiền, người ta không có cái căn bản thiền. They have the wrong foundation. Không có cái căn bản đúng, thành ra họ dễ bị. That's why they are susceptible to demonic states, to the demons attack, and the demons fooling around with them. Họ căn bản của họ không có, nên họ dễ bị lạc đường. Okay. And number two is another reason. Cái lý do thứ nhì, why it happens is why? Why? You don't know? You should know. Why do your students go astray? Tại sao học trò cô lại đi lạc đường? Why? They're distracted. Họ bị lãng trí. What else? Why? Unmotivated. Không muốn học. Unmotivated. What else? Anyone? They don't listen. Không nghe lời. You tell them to do something, they don't listen. Nói nó mà nó không nghe lời. That's why you get in trouble, right? Nói nó mà nó không nghe lời, vì vậy nó mới lâm nguy. Okay, so that's the number two reason why they get in trouble. Lý do thứ nhì là cái gì? Number one is that you have the wrong fundamentals. You are very, very vulnerable. Cái gì mà không có căn bản đúng đó, rất là dễ bị nhập. Lý do thứ nhì là có căn bản đúng. Number two, even if you have the right fundamentals, they can fool you. Nó vẫn có thể gạt cái vị được như thường. And that's when you need to listen, phải nghe lời. Okay?
So that's the requirement for practicing chant. Cái đó là cái điều kiện để mà tu thiền. In our lineage, trong cái thiền tông chúng tôi, in the Mahayana chant, đại thừa chúng ta. Okay? Okay? If you don't listen, we encourage you to leave. Quý vị không nghe lời đó, chúng tôi khuyên quý vị nên đi tu chỗ khác. I'm serious about it. In the Chinese chant places, những cái đời bên Tàu đó, they don't give you instruction, không cho dạy cái gì hết đó. And that's a very blatant way to say you don't follow the way we do it. You're not welcome here. Bên Tàu một cách ta dạy bên Tàu, người ta không giảng cái vị gì hết đó. Quý vị không theo cái cách họ làm đó là tự động quý vị sẽ không theo được, quý vị bỏ đi. Okay? Does it make sense? In the Chinese places where they teach chant meditation, you go there, you follow what everyone is doing, and you don't, you basically are not welcome anymore. Thành ra những cái thiền, cái chỗ dạy thiền bên Tàu đó, quý vị phải theo cái đại chúng, không theo tự động người ta không muốn quý vị tới đó nữa. Okay? In America, it doesn't work like that. Ở xứ Mỹ này làm vậy không được. In this modern days, you cannot do that anymore. Thời buổi này làm vậy không được. Even in China, they can't do that anymore. Okay? Bên Tàu nó không dạy như vậy nữa. Because no one can, you know, we're becoming a society that, you say that says, sell it to me. You know, it has to make sense to me before I do it. Cái thời đại này ai cũng muốn hiểu mới trước khi họ chịu làm. Cái đó so that's why in chant meditation now, you know, in American chant we explain a lot more to you. Bởi cái thiền ở xứ Mỹ này chúng tôi phải giảng cái vị rất là nhiều. We talked about demons and ghosts like that, where in chant schools they don't. Okay, in the Chinese back then, the Chinese they don't explain it to you, or my master's temple they don't explain it to you because they do it the Chinese way. Tới chùa Ngài Tiến Hóa họ theo cái hệ thống Tàu, cái vị làm theo họ thôi, không làm là họ không nói gì hết đó. Okay. Cái thiền Mỹ này, xứ Mỹ này mình phải giảng cái vị, thầy giảng cái vị nhiều lắm, nói ma, nói quỷ này nọ cho cái vị hiểu. Okay. But ultimately, if you don't listen, you don't follow instructions, we encourage you to leave. Nên đại khái nói cái chùa cái quy ngưỡng, nhóm quy ngưỡng xứ Mỹ này của thầy dạy cái vị mà không nghe lời, cái vị thầy khuyến khích cái vị đi cho thoát rồi. Because it's very dangerous, nó rất là nguy hiểm. We go very fast. Cái tốc độ chúng ta đi rất là lẹ. Thành ra cái vị phải nghe lời. You have to listen to the instructions. Phải nghe lời cái lời chỉ dẫn. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? That is why I speak from experience. Đó theo cái kinh nghiệm. Because the last 12 years of teaching chant, 12 năm qua thầy dạy thiền. Okay, my students have reached quite decent level, cho thầy tiến bộ trình độ khá cao. As I said, như thầy đã nói, none of them has the demonic states. Không ai bị tẩu hỏa nhập ma. Okay, because the teacher is supposed to be able to see it coming and head it off by giving you the proper instructions to counter the the demon's moves. Tại ông thầy ông thấy đó cái chiêu tụi nó, thành phải chỉ đường cái vị để gỡ cái chiêu đó. Alright, except for one case, có trừ một trường hợp thôi. One of my student, một học trò thầy, he entered the demonic state, bị tẩu hỏa nhập ma, because he's half and half. He's half to my master's. My master's, my late master's, that system, disciple that system. Một nửa nó đó là nó học theo cái hệ thống Ngài Tiến Hóa, hệ thống và bậc thành. So they are the direct teachers, his direct teachers. Hệ thống họ thành ra trong hệ thống đó là họ là thầy của nó. Whereas he only came here
to learn a little bit from me. Tới đây học thầy chơi chơi vậy thôi. Even though he made progress, a lot of progress, mọi người tiến bộ rất là nhiều. But he never really listened to me. And họ thiệt là không có tin thầy. So when he developing these problems, these symptoms, khi bắt đầu có vấn đề như vậy, what I did is I said, you go back to your teachers. I cannot touch you because they're your teachers supposed to solve this problem for you. Thầy mới gửi nó về, nói là con về lại cái hệ thống của con mà cầu cứu. Tại vì sư phụ con phải gửi cho con. Because I cannot do it for you. Because if I do it for you, then I'll be usurping your teacher's role. Because I'm not your official teacher. Anh thầy mới làm như vậy tại vì thầy nói con phải trở về, sư phụ con sẽ gửi cho con. Họ có đủ sức gửi cho con. They're able to undo it for you. Okay, to guide you. Okay. Họ dư xăng để mà hướng dẫn cho con. Nhưng nếu mà thầy hướng dẫn, thầy mà giải quyết cho con thì thầy làm dùng cái vai trò người thầy. Thì họ là sư phụ của con, thầy không phải sư phụ. So my hands were tied behind my back because he's really not my disciple. So I couldn't and it shows because he wouldn't listen to my instructions. Especially when he's in trouble. Tại vì ông bằng cớ là khi mà ông bị lâm nạn như vậy thì chỉ đường mà ông chịu theo. That's why I said I backed off. I said go back to your teacher. They can help you. Okay. Thầy chỉ mà nghe lời thầy nói, thầy rút lui, thầy nói là con về cầu cứu sư phụ con. Okay. All right. So they didn't quite help him. Mà họ thực sự họ không giúp ông. So but I consider it a personal failure. Đối với thầy thì coi đó là một cái sự thất bại của thầy. Because I should have been more compassionate. Đáng lý thầy phải từ bi hơn một tí. Okay? If they enter you, then they can also be asked to leave as well. Họ nhập cái vị thì mình có thể đuổi nó cũng được. Okay. So you shouldn't be horribly worried. Quý vị đừng có sợ quá. Okay. It's all a learning experience. Mọi sự đều là một cái bài học hết cho tất cả. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. If not, then we can go to lunch and không mời cái vị đi ăn trưa. And if you're not too terrified, we see you next week. Nếu quý vị không sợ quá, tuần sau trở lại mình tu tiếp. All right? Thank you.